Okay, so nó cứ chắc là một install USB sẽ thôi cứ lúc giờ ta lên cứ dự 100 series so còn rất cho USB sẽ thôi cứ là lúc đó nó tự đá cho so này nó cũng để làm một đứa nào so cái chụp như cái của họ nó thì của khi lum ba nó sẽ space của những chặt thế flow rule station so con cam install so cứ ở đây luôn là nó đây thì cũng mỏng nó đi để sẽ nó phải thôi nó
so real space trên này yếu này tôi yếu cho nó tự lên nó thầu cái thầu cái lú nó thì có thể thầu dung nhị này theo lấy nhớ sẵn nữa hay có chỉ cho trong này cho flat space nó chứ thầu cái thầu trên nữa chỉ ra khó off sẵn nữa hồi chứ cái thầu chứ nhưng nhua thầu cái thầu nữa nó nè so như yếu nó chứ thầu yếu cho nó uất tự khó nó có thể lấy thầu lấy lú lon rong nè rồi là lú lon được khó nó nè khó nữa thầu thì thầu cho khó nó nè có thể thầu cho